Tin nổi bật, tối 26 tháng 3 Israel tuyên bố Iran lại mất thêm một tướng. Ông Trump nói Iran đang van xin để đạt thỏa thuận. Mỹ triển khai nhóm tác chiến đổ bộ tấn công US Boxer với 4.000 lính thủy đánh bộ tới Trung Đông. Iran kinh tế suy kiệt, người dân chật vật xoay sở. Lộ diện 15 điểm Mỹ đề xuất chấm dứt xung đột với Iran. Thư ký Nhà Trắng xác nhận về tính chính xác của 15 điểm truyền thông đang lan truyền. Đứng trước lời đe dọa từ Mỹ, Ngoại trưởng Iran tuyên bố không có ý định thương lượng. Phía Iran đã chuẩn bị hơn 2 thập kỷ thách thức lực lượng Mỹ hãy tiến lại gần hơn. Iran công bố 5 quốc gia thân thiện được qua eo biển Hormuz. Sau đây là tin tức cụ thể. Tối 26 tháng 3 Israel tuyên bố Iran lại mất thêm một tướng, chỉ huy hải quân của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran, người chịu trách nhiệm chặn các eo biển Hormuz đã bị tiêu diệt. Theo báo cáo của hãng truyền hình Israel Kane, trong các cuộc tấn công của quân đội Israel vào thành phố cảng Bandar Abbas ở Iran, chỉ huy hải quân của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran, tướng Aliria Tangsiri đã bị ám sát. Theo các bình luận được The Times of Israel đăng tải, Bộ trưởng Quốc phòng Israel Katz cho biết việc Israel nhắm mục tiêu vào tư lệnh hải quân vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran Aliria Tangsiri là nhằm gửi một thông điệp tới phần còn lại của lực lượng này. Ông Katz cho rằng Tangsiri trực tiếp chịu trách nhiệm về việc giải thủy lôi và phong tỏa eo biển Hormuz. Hiện chưa có phản ứng ngay lập tức từ phía Iran. Nếu thông tin này là chính xác, đây sẽ là một đòn giáng lớn nữa đối với một quốc gia vốn đã mất nhiều chỉ huy quân sự. Tangsiri đặc biệt quan trọng do vai trò của ông trong việc giúp Iran duy trì kiểm soát eo biển Hormuz có ý nghĩa chiến lược. Trong những ngày gần đây, ông đã đưa ra các cảnh báo cứng rắn, đích danh nhắm vào Israel và Mỹ, đồng thời đề cập cụ thể tới khả năng đóng cửa eo biển Hormuz. Ông Trump nói Iran đang van xin để đạt thỏa thuận. Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bày tỏ sự thất vọng về cách tiếp cận đàm phán của Iran, cảnh báo thời gian cho một thỏa thuận nhằm chấm dứt xung đột đang cạn kiệt dần. Các nhà đàm phán Iran rất khác biệt và kỳ lạ. Họ đang van xin chúng tôi đạt một thỏa thuận, điều họ nên làm vì họ đã bị loại bỏ hoàn toàn về mặt quân sự, không còn cơ hội phục hồi. Vậy mà họ lại công khai tuyên bố rằng họ chỉ đang xem xét đề xuất của chúng tôi. Sai lầm. Họ tốt hơn hết nên sớm nghiêm túc trước khi quá muộn, bởi vì một khi điều đó xảy ra sẽ không có đường quay lại và điều đó sẽ không tốt đẹp gì. Mỹ triển khai nhóm tác chiến đổ bộ tấn công US Boxer với 4.000 lính thủy đánh bộ tới Trung Đông, sẵn sàng cho các kịch bản quân sự liên quan Iran. Theo báo An ninh Thủ đô, Mỹ đang tung ra một trong những đợt điều động quân sự đáng chú ý nhất tại Trung Đông, với mũi nhọn là tàu tấn công đổ bộ US Boxer, một căn cứ quân sự nổi thực thụ giữa biển. Trên bong tàu, hàng nghìn lính thủy đánh bộ đã sẵn sàng, xung quanh là cả một cụm tác chiến gồm nhiều chiến hạm mang theo tiêm kích F-35B, trực thăng và các phương tiện đổ bộ có thể đưa quân vào đất liền chỉ trong thời gian cực ngắn. Đây không còn là sự hiện diện đơn lẻ, Mỹ đang liên tục tăng quân, nâng tổng lực lượng trong khu vực lên đáng kể, cùng nhiều nhóm tàu chiến và thậm chí cả tàu sân bay, tạo thành mạng lưới hỏa lực dày đặc bao trùm toàn bộ khu vực Vịnh Ba Tư. Điểm nóng chính là eo biển Hormuz, yết hầu năng lượng của thế giới. Chỉ cần một biến động tại đây, không chỉ Iran mà cả thị trường toàn cầu đều có thể rung chuyển. Điều đáng chú ý, lực lượng như là US Boxer không chỉ để phòng thủ, nó được thiết kế cho những kịch bản tấn công tốc độ cao, đổ bộ và kiểm soát bờ biển, thậm chí mở đầu cho một chiến dịch quân sự lớn nếu cần thiết. Trong bối cảnh căng thẳng leo thang từng ngày, việc Mỹ dồn dập đưa lực lượng áp sát Iran không đơn thuần là răn đe, nó giống như một bàn cờ đã được bày sẵn, nơi mọi nước đi tiếp theo đều có thể đẩy khu vực tiến gần hơn tới một cuộc đối đầu quy mô lớn. Chỉ huy Iran tuyên bố quân đội đã chờ hơn 2 thập kỷ, chuyển thông điệp nóng tới binh sĩ Mỹ. Đô đốc Ali Akbar Ahmadian, đại diện của lãnh tụ tối cao Iran trong Hội đồng Quốc phòng, đã đưa ra lời thách thức mang tính khiêu khích đối với các lực lượng Mỹ. Đô đốc Ahmadian viết trên nền tảng mạng xã hội X rằng trong nhiều năm, chúng tôi đã chờ đợi người Mỹ tiến vào các điểm đã định và trong hơn 2 thập kỷ, chúng tôi đã huấn luyện theo chiến lược chiến tranh bất đối xứng cho chính thời khắc này. Giờ đây, chúng tôi chỉ có một thông điệp dành cho binh sĩ Mỹ, hãy tiến lại gần hơn. Lời thách thức này được đưa ra chỉ vài giờ sau khi Tổng thống Donald Trump nói với các phóng viên tại phòng bầu dục ở Nhà Trắng rằng cuộc chiến với Iran về cơ bản đã được giành thắng lợi và Tehran đang đàm phán nghiêm túc. Iran công bố 5 quốc gia thân thiện được qua eo biển Hormuz. Theo báo Hindu, ngày 26 tháng 3, Ngoại trưởng Iran vừa tuyên bố chỉ cho phép 5 quốc gia thân thiện gồm Ấn Độ, Trung Quốc, Nga, Iraq và Pakistan đi qua eo biển Hormuz để vận chuyển thương mại, trong bối cảnh khu vực này gần như bị hạn chế lưu thông do xung đột leo thang. Ngoại trưởng Syed Abbas Araghchi khẳng định Iran không cho phép tàu của các nước đối thủ và đồng minh của họ đi qua vì coi đây là khu vực chiến sự, nhưng vẫn mở cửa có chọn lọc với các nước thân thiện. Eo biển Hormuz là tuyến vận tải cực kỳ quan trọng, trung chuyển khoảng 20% nguồn cung dầu và khí toàn cầu, nên động thái này đã khiến thị trường năng lượng thế giới biến động mạnh. Trước tình hình đó, Tổng thống Donald Trump cảnh báo Iran có thể phải đối mặt với hậu quả nghiêm trọng nếu không mở lại hoàn toàn tuyến đường này, trong khi nhiều quốc gia lo ngại nguy cơ khủng hoảng năng lượng toàn cầu.
Mỹ đã chuyển tới Iran một kế hoạch gồm 15 điểm nhằm chấm dứt cuộc chiến giữa Mỹ, Israel và Iran. Theo kênh Channel 12 của Israel, kế hoạch 15 điểm bao gồm Iran tháo dỡ năng lực hạt nhân, cam kết không theo đuổi vũ khí hạt nhân, không tiếp tục làm giàu vật liệu hạt nhân. Toàn bộ vật liệu đã làm giàu được chuyển tới Sabah theo lộ trình do Mỹ, Israel và Iran thống nhất. Các cơ sở hạt nhân Natanz, Isfahan và Fordow sẽ ngừng hoạt động. Cơ quan năng lượng nguyên tử được tiếp cận toàn bộ thông tin liên quan đến chương trình hạt nhân của Iran. Iran sẽ từ bỏ mô hình ủy nhiệm. Iran sẽ ngừng tài trợ và trang bị vũ khí trực tiếp cho các lực lượng ủy nhiệm trong khu vực. Eo biển Hormuz được duy trì mở là vùng biển tự do không bị phong tỏa trong tương lai. Iran sẽ hạn chế số lượng và tầm bắn của tên lửa. Việc sử dụng tên lửa trong tương lai của Iran chỉ nhằm mục đích tự vệ. Toàn bộ các lệnh trừng phạt đối với Iran được dỡ bỏ. Iran được hỗ trợ phát triển dự án hạt nhân dân sự tại Bushehr, loại bỏ nguy cơ áp đặt các biện pháp trừng phạt mạnh tay đối với Iran. Mỹ và Israel hỗ trợ Iran thúc đẩy và phát triển dự án hạt nhân dân sự tại Bushehr để sản xuất điện. Nhà Trắng xác nhận các thông tin lan truyền về kế hoạch 15 điểm nhằm chấm dứt cuộc chiến với Iran có phần đúng, song nhấn mạnh nhiều chi tiết chưa chính xác, theo thư ký báo chí Nhà Trắng Caroline Leavitt. Và Leavitt cũng từ chối tiết lộ Mỹ đang làm việc với đối tác nào phía Iran, đồng thời không xác nhận các thông tin về khả năng đàm phán cấp cao thông qua trung gian. Dù vậy, đại diện Nhà Trắng khẳng định đã đến lúc Iran phải đạt thỏa thuận, nếu không, Tổng thống Trump sẵn sàng giáng đòn quân sự khốc liệt. Nếu Iran không chấp nhận rằng họ đã thất bại về mặt quân sự, họ sẽ phải hứng chịu thảm họa khốc liệt. Tổng thống Trump sẽ không dọa xuông. Iran đừng tính toán sai thêm lần nữa, bà Leavitt nói. Theo Reuters, FP Ngoại trưởng Iran không có ý định thương lượng. Phía Iran bác bỏ hoàn toàn khả năng đàm phán với Mỹ, trái ngược với các tuyên bố từ Washington. Ngoại trưởng Abbas Araghchi khẳng định trên truyền hình nhà nước rằng Tehran không có ý định thương lượng ở thời điểm hiện tại. Theo ông, việc Mỹ đề cập đến đàm phán chỉ phản ánh sự thừa nhận thất bại. Chính sách của chúng tôi là tiếp tục kháng cự và kết thúc xung đột theo điều kiện của mình, ông Araghchi nói. Cùng ngày, Iran cho biết đã xem xét và bác bỏ đề xuất từ Mỹ, Tehran, đồng thời cảnh báo có thể mở rộng phạm vi xung đột, bao gồm nhắm tới hoạt động vận tải qua Biển Đỏ nếu Washington tiến hành chiến dịch trên bộ. Ngoài ra, Iran khẳng định chỉ kiểm soát tàu thuyền của đối thủ tại eo biển Hormuz, trong khi vẫn duy trì hành lang an toàn cho các quốc gia thân thiện. Quốc hội nước này cũng cảnh báo sẽ đáp trả mạnh nếu có bên thứ ba hỗ trợ các hành động quân sự nhằm vào lãnh thổ Iran. Nội dung trong video được tổng hợp từ nhiều nguồn tin, báo uy tín nhằm cung cấp góc nhìn đa chiều và cập nhật nhất tại thời điểm thực hiện. Video không đại diện cho bất kỳ lập trường chính trị nào, không nhằm công kích hay là dẫn dắt quan điểm cá nhân. Do tình hình quốc tế luôn biến động nhanh và phức tạp, một số thông tin có thể thay đổi theo thời gian. Nếu bạn thấy video hữu ích, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh, bật chuông thông báo và để lại bình luận để cùng thảo luận góp ý thêm những góc nhìn đa chiều hơn nhé.